Có một điều rất là đặc biệt mỗi khi có đoàn khách đến thăm viếng là cô con gái của bác đã khuất đấy là tự tay ra kéo tấm văn thiên ra để cho đoàn nhìn mặt bác lần cuối cùng. Và làm cái công việc này thì chỉ có cô con gái mới được kéo thôi, còn con dâu, con rể, con trai, mọi người khác là không ai được kéo cả. Tôi nghỉ mà. Ăn cơm. Chưa một tí ăn cơm mà no thì đi được. Đây. Các bạn ạ, mỗi một dân tộc và ở mỗi một quốc gia thì về những cái phong tục tập quán của họ, về hiếu hỉ đều có cái sự khác biệt nhau. Hôm nay tôi chia sẻ với các bạn một video là về đám ma của một bác người Hờ Mông ở quốc gia Lào. Bây giờ là mời các bạn cùng xem video và các bạn so sánh xem ở bên Việt Nam về đám ma của người Mông ấy, xem có khác với đám ma ở bên Lào này không nhé. Đây là cô con gái của bác đã khuất và đoàn chúng tôi bắt đầu đến viếng thì cô đã chạy ra và cô đã kéo tấm văn thiên ra để cho chúng tôi nhìn mặt bác một lần cuối cùng. Theo phong tục của địa phương ở bên này ấy, là chỉ có cô con gái thì mới được kéo tấm văn thiên ra thôi. Đám này thì thầy cúng xem đấy là chỉ có 3 ngày thôi là phải mang đi địa táng, mà cũng có rất là nhiều đám là phải 7 ngày thì mới mang đi địa táng, cho nên là rất là mất vệ sinh. Lai bản với bản hồng. Lai bản đấy à? Lai bản đấy. Trưởng bản là chia thịt cho từng hộ gia đình ấy nha. Ai bên dân Việt à? Ấy là dân Việt. Đó thì sao mà không chơi vấn đề. Theo phong tục của người Mông ở Lào là người con trai lớn nhất ấy là phải đóng góp con trâu to nhất, và người con trai thứ hai là đóng góp con trâu to thứ nhì, và mỗi một người con gái ấy thì phải đóng góp một con bò. Vậy là nhà bác đây ấy là đám này là mổ 2 con trâu và 3 con bò. Bác có 2 người con trai và 3 cô con gái. 2 ngày hôm trước thì đã mổ một con trâu nhỏ và 3 con bò để làm cỗ rồi. Con trâu to nhất này là sẽ để ngày cuối cùng để mổ ra, xong là làm lễ lúc khâm niệm mà người đã khuất vào quan tài. Toàn bộ số thịt của con trâu này là trưởng bản có trách nhiệm là chia đều cho các hộ ở trong bản, còn bộ da và cái đuôi thì sẽ giữ lại để làm lễ. Đừng khóc nữa. Nàng kính ngẩn khóc. Là kỳ số mông nào mà ao bay phá. Các bạn chip ếch nọ, chip mông nọ. Nên chip ếch nào? Chip son à? Bay kỳ lắc. Trong bang hổ. Trong bang Sông lắc. Trong bang rồi nằm thang bay xâm nứa chứ mà vẫn thang bay đông kiểng bay này. Hồ. Trong bang này. Hồ liệu. Theo phong tục của họ là người đã khuất thì đến ngày cuối cùng họ mới lại liệm vào quan tài và sẽ không liệm ở trong nhà. Kia nhà bác ở trên ngọn đồi trên kia trước mặt các bạn đó, nhưng mà họ sẽ đóng 4 cái cọc và đặt 2 cái dầm ngang này, đặt quan tài vào và họ khênh người không ở trong nhà ra và họ đặt vào quan tài, và từ lúc niệm đấy đến lúc chôn khoảng độ 4 tiếng đồng hồ ở chỗ cổng nhà họ. Bác mất này là bác năm nay 65 tuổi, trước bác cũng là giáo viên và bác đã được nghỉ hưu. Lai bản đây cơ, lai bản. Sao đi? Ai Pusa for. Lòng phải Pusa for. Tức là kỳ số mông thì bay phá. Cầm lăng bay. Cái số mông cơ.
Và bây giờ cũng đã là 11 giờ 30, cũng chuẩn bị là đến giờ đưa ma rồi. Tất cả các giờ giấc để mai táng và làm lễ cúng là hoàn toàn dựa vào một thầy cúng, để thầy xem, thầy quyết định mọi vấn đề. Hưu rồi. Nghỉ hưu rồi. 3 năm. 3 năm rồi. Được 3 năm. Xin mời đi ngồi một tí. Đây là bác chủ tịch huyện. Mời trên kia. Đi một tí ăn cơm. Ăn cơm à? Ăn cơm. Chưa một tí ăn cơm mà no thì đi được. Nha, cố gắng nha. Bản này là bản mới, được di cư từ một bản cách đây 15 km. Cho nên là hôm nay đám ma của bác đây sẽ đưa bác về nơi an nghỉ cuối cùng, là cũng ở một cái nghĩa địa cách đây 15 km. Nghĩa địa đó là các ông bà tổ tiên của bác đã được mai táng ở đó rồi. Cho nên là theo di nguyện của bác là bác muốn về nơi an nghỉ cuối cùng ở đó. Với lại theo phong tục của người Mông là họ sẽ chọn những cái khu vực đất bằng và phải có cây cối to và phải có nguồn nước. Còn khu vực này thì đồi núi tương đối dốc và cây to thì cũng là không có. Người Mông ở Lào là họ rất là quan trọng về cái quan tài. Khi người đã mất ấy, họ chuẩn bị cái quan tài rất là đẹp, họ sơn rất là cầu kỳ lắm và phải bằng gỗ tốt. Khi mà chôn xuống đất ấy, thì họ sẽ đào một cái hố cũng chỉ sâu bằng quan tài thôi, và họ chôn xong ấy là cái mặt quan tài ấy thì bằng mặt đất. Họ cũng quan niệm rằng đấy, khi người đã mất rồi thì trong 14 ngày, có nghĩa là 2 tuần ấy, là người đã có sẽ xuất khỏi về mộ và họ sẽ đi lên trời. Nên là đến ngày thứ 14, và là 2 tuần thì gia đình sẽ làm ma khô cho họ. Khi đưa ra nghĩa địa này là đội khèn trống ấy, là không được đi theo cùng, và anh em ruột và nhất là phụ nữ thì càng không được đi. Và huyệt để chôn ấy là khi đưa con tài lên tới nghĩa địa rồi thì họ bắt đầu mới đào, không bao giờ họ đào trước. Với này là đi cùng ấy thì chỉ có khoảng độ 20 người thôi, 2 chuyến xe. Đấy, đằng trước là một chuyến xe tải và đằng trước đang chờ chỗ ngã ba ấy là có hơn chục người chờ ở đấy. Và họ sẽ xây ngôi mộ là thành 7 cấp. Cái này. Cái này có đấy, comment pin nào. Lúc xa. Thầy cũng đi sang mi ngân này. Ồ, chờ. Khập chạy lại đó, khập chạy. Khoai coi. Khoai. Và bên hậu cần thì vẫn tiếp tục là làm cơm và mời khách và tất cả người ở trong dân bản ở đây đã ăn uống hết ngày hôm nay. Tai kỳ mưa. Sao mưa? 3 ngày à? Chết 3 ngày rồi. Đám ma của bác này là chỉ có 3 ngày là đi chôn thôi. Cũng rất là nhiều đám là để 7 ngày. Mà họ lại còn có một cái tục nữa là họ không để nằm ở trên giường, mà họ sẽ buộc vào một cái cột cho đứng ở đấy. Và những đến bữa là mọi người làm cúng xong là đi vòng 4 xung quanh, con cháu là vẫn bón cơm cho người đã khuất đấy, và thậm chí là cơm cao ngập lên đến đầu gối. Và người mất khi nằm ở cái gian nào ấy, thì khi mang ra khâm liệm ở ngoài cổng ấy, thì phải dỡ cái góc quách cho gian đấy ra để đưa người ra, chứ không được đi ra được. Nhưng bây giờ là tục đấy người ta cũng đã bỏ rồi, bởi vì bây giờ là người Mông là họ xây nhà cũng rất nhiều, cho nên họ không thể dỡ được nữa. Xa lắm. Mấy cây nhỉ? 15 cây. Đi chôn cách đây 15 cây cơ. Đường này thì không cho bê tông. Không được. Không được. Núi cao quá. Không chơi. Bye nhé. Bye nhé. Chào nhé. Rất là cảm ơn các bạn đã xem hết video. Và các bạn chưa đăng ký thì hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và tiếp tục xem các video về sau. Và bây giờ tôi cũng xin chào tạm biệt các bạn tại đây.